Cập nhật tình hình xung đột nảy lửa ở Đông Âu. Bưu điện Hoa Nam buổi sáng đưa tin Ukraine đang đứng trước thời cơ tiến công quan trọng, bây giờ hoặc không bao giờ. Nga dựng tuyến phòng thủ 3 lớp, tạo chướng ngại vật có thể khiến Ukraine sửng sốt. Nga đặt ưu thế ở Bakhmut, có thể đang đẩy Wagner thành vật tế thần. Đáng chú ý, tài liệu mật bị rò rỉ, hé lộ lực lượng đặc biệt của phương Tây đang ở Ukraine. Chiến sự sôi sục, Kiev kêu gọi Úc viện trợ xe thiết giáp mệnh danh là trợ thủ vạn năng. Một số tin tức khác, Dội thông tin Hàn Quốc cho Mỹ mượn 500.000 quả đạn pháo. Japan Times đưa tin Trung Quốc đóng cửa không phận phía bắc đảo Đài Loan. Nhật Bản phát triển tên lửa tầm xa khi căng thẳng gia tăng với Trung Quốc. Triều Tiên tuyên bố mục tiêu trở thành cường quốc trong lĩnh vực không gian. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế, cập nhật tình hình xung đột ở Ukraine. Tờ Bưu điện Hoa Nam buổi sáng mới đây dẫn lời các chuyên gia cho rằng quân đội của Kiev trong nhiều tháng qua đã ngăn chặn các đòn đánh dồn dập của lực lượng Nga. Các chiến hào trải dài trên chiến tuyến phía đông bị pháo kích dữ dội, các thị trấn bị tàn phá nặng nề. Tuy nhiên, giờ đây Nga có vẻ đã cạn kiệt sức lực, Kiev dường như đang đứng trước bước ngoặt lớn với cơ hội giáng đòn lên Nga và giành chiến thắng. Ukraine không nên bỏ lỡ thời điểm hiếm có khó tìm, bây giờ hoặc không bao giờ. Binh sĩ Ukraine có biệt hiệu là Mark hoạt động ở khu vực Donetsk chia sẻ. Chúng tôi đã sẵn sàng, chỉ cần các chỉ huy tuyên bố có đủ mọi nguồn lực tấn công như quân và đạn dược, chúng tôi sẽ lập tức tiến lên. Bưu điện Hoa Nam buổi sáng dẫn lời các nhà phân tích cho rằng Ukraine có khoảng thời gian ngắn để nắm bắt cơ hội, chuẩn bị giáng đòn mạnh vào Nga. Tờ báo chỉ ra, nhóm quân của Moscow gần đây đang bị suy kiệt nghiêm trọng và tiến hành các cuộc tấn công khá mờ nhạt. Trong khi đó, Kiev đã dự trữ đạn dược và pháo tầm xa, cũng như tiếp nhận xe tăng chiến đấu từ phương Tây để củng cố lực lượng. Mykola Bileskov, một nhà nghiên cứu tại Viện Nghiên cứu Chiến lược Quốc gia ở Ukraine nói, ai biết được khi nào Ukraine mới có được cơ hội phản công đáng giá thêm lần nữa, bây giờ hoặc không bao giờ. Câu hỏi quan trọng là thời điểm chính xác là khi nào? Bộ Quốc phòng Ukraine gần đây đã đăng tải đoạn phim quay lại cảnh một quân nhân nhảy múa trong chiến hào đầy bùn, kèm dòng chú thích, khi mặt đất cứng trở lại, cuộc tấn công sẽ bắt đầu. Tuy nhiên, ông Billy Eskov lưu ý, điều quan trọng hơn cả yếu tố thời tiết là quân đội Ukraine phải làm chủ các loại vũ khí tiên tiến mà phương Tây cấp, cũng như đồng bộ hóa thông tin tình báo và hậu cần. Vị chuyên gia ước tính đòn phản công từ Ukraine có thể đạt đỉnh điểm vào tháng 6 hoặc tháng 7 tới, tức muộn hơn những dự báo trước đó là vào cuối tháng 4 hoặc đầu tháng 5. Ông Billy Eskov nói Ukraine thừa hiểu rằng phát động tấn công càng sớm, khả năng thành công càng thấp. Các khu vực phía nam Zaporizhia và Kherson mà Điện Kremlin tuyên bố sáp nhập vào tháng 9 năm ngoái có khả năng là mục tiêu trọng yếu. Kiev muốn có thể từ đây phá vỡ cầu nối trên bộ giữa Nga và bán đảo Crimea đã bị Điện Kremlin đơn phương sáp nhập vào năm 2014. Đã có nhiều thông tin cho thấy Ukraine đang huy động quân sau hàng loạt tổn thất suốt hơn một năm chiến đấu. Ukraine không tiết lộ số liệu, nhưng lãnh đạo Wagner cảnh báo Moscow nên chuẩn bị nguồn lực đẩy lùi 200.000 đến 400.000 quân của Kiev. Đã có nhiều báo cáo về sự suy kiệt của lực lượng Moscow, tuy nhiên sức mạnh của gấu Nga là điều khó có thể xem thường. Bộ Quốc phòng Anh mới đây lưu ý các tuyến phòng thủ mới vô cùng bề thế mà Nga vừa xây dựng sẽ là những rào cản khó nhằn đối với quân đội Ukraine. Sky News hôm 12 tháng 4 cho biết. Bộ Quốc phòng Anh cho biết Nga đang phát triển tuyến phòng thủ rộng lớn ở phía đông nam Zaporizhia. Rất có khả năng lực lượng phía nam của Nga, SGF, trấn giữ khu vực này. London tiết lộ Nga thiết lập 3 lớp phòng thủ trên khu vực kéo dài 120 km. Các lớp phòng thủ cách nhau khoảng 10 đến 20 km, được dựng vô cùng công phu. Moscow có thể đang nỗ lực xây lũy tuyến vững chãi để phòng khả năng Ukraine tấn công vào thành phố Melitopol. Những phòng tuyến trên có khả năng trở thành trở ngại đáng gờm đối với Ukraine. Tuy nhiên, Bộ Quốc phòng Anh lưu ý để khai thác hiệu quả hệ thống phòng thủ bề thế nói trên, quân đội Nga cần khai thác lượng lớn pháo binh và quân nhân. London không chắc lực lượng phía nam của Moscow có huy động đủ nguồn lực đó hay không.
Ở chiến trường Bakhmut khốc liệt, Sky News hôm 12 tháng 4 dẫn thông tin từ Viện Nghiên cứu Chiến tranh có trụ sở tại Mỹ cho biết lực lượng Nga đã giành được lợi thế tại đây. Nhóm lính đánh thuê Wagner được cho là đang trở thành vật tế thần cho lực lượng chính quy của Moscow. Thực hư ra sao? Trong bản cập nhật mới nhất, Viện Nghiên cứu Chiến tranh, một tổ chức tư vấn của Hoa Kỳ cho biết Nga tiếp tục giành được tiến bộ ở Bakhmut. Tuy nhiên, họ cũng gánh chịu thương vong đáng kể trong nỗ lực đẩy lùi lực lượng Ukraine khỏi tử địa này. Đáng chú ý, Bộ Quốc phòng Nga và lãnh đạo nhóm lính đánh thuê Wagner Yevgeny Prigozhin đã chính thức xác định rõ vai trò của nhau trong cuộc chiến giành Bakhmut với Ukraine. Cụ thể, Viện Nghiên cứu Chiến tranh cho biết, Bộ Quốc phòng Nga và lãnh đạo Wagner đã tuyên bố rằng các chiến binh Wagner là lực lượng nòng cốt trong nỗ lực giành lãnh thổ và đẩy lùi lực lượng Ukraine ra khỏi trung tâm Bakhmut. Trong khi đó, các đơn vị không quân Nga hỗ trợ Wagner từ phía Bắc và Nam thành phố này. Viện nghiên cứu chỉ ra Nga có ý định sử dụng nhóm Wagner để đạt mục tiêu giành lấy Bakhmut, nhưng giảm thiểu được thương vong cho các binh sĩ chính quy. Trước đó, dù được lực lượng lính đánh thuê hỗ trợ đắc lực trên mặt trận Bakhmut, nhưng Bộ Quốc phòng Nga không thừa nhận vai trò của họ. Ông Prigozhin đã chỉ trích nặng nề các chiến thuật của Nga ở Ukraine. Chiến trường càng tăng nhiệt hơn khi lãnh đạo phong trào Chúng ta cùng với nước Nga Vladimir Rogov nói với TASS hôm 12 tháng 4 rằng hàng chục chiến binh tình nguyện từ các quốc gia vùng Baltic đang sát cánh cùng với Moscow tham gia chiến đấu ở vùng Zaporizhia. Ông Rogov nói rằng số chiến binh đến từ các nước Cộng hòa Baltic đang đồng hành với Nga đã tăng lên hàng chục người, chủ yếu là người từ Latvia, Estonia và Litva. Lãnh đạo nhóm này là người Litva. Theo ông Rogov, những chiến binh này tham gia chiến dịch quân sự đặc biệt do mong muốn có quốc tịch Nga và tránh cảnh bị đàn áp ở đất nước họ. Họ muốn sống trong một đất nước phù hợp hơn, quyết tâm giữ bản sắc và truyền thống của mình. Họ cũng muốn có quốc tịch Nga vì nếu dữ liệu cá nhân lộ ra là đang chiến đấu ở Ukraine, họ sẽ phải đối mặt với án tù dài hạn hoặc thậm chí bị hành quyết ngay trên quê hương mình, vị quan chức phe thân Nga cho biết. Trong diễn biến liên quan, hồi đầu tháng 3, thống đốc vùng Zaporizhia do Nga hậu thuẫn Yevgeny Balitsky tuyên bố các tình nguyện viên người Serbia đang chiến đấu cùng với Nga trong tiểu đoàn tình nguyện Pavel Studoplatov có thể nhập quốc tịch Nga. Trước đó, Politico dẫn lời Tổng thống Serbia Aleksandar Vučić cho biết những người Serbia chiến đấu ở Ukraine sẽ bị bắt khi họ trở về nước. Đáng chú ý, các tài liệu mật của Lầu Năm Góc và NATO bị rò rỉ trên mạng gần đây cho thấy các lực lượng đặc biệt từ phương Tây đang có mặt tại Ukraine, trong đó có nhiều binh lực từ các nước thành viên NATO, nhiều nhất là từ Anh với 50 người, tiếp theo là Latvia với 17 người, Pháp 15 người và Mỹ 14 người, trang Euronews đưa tin hôm 12 tháng 4. Euronews vẫn chưa có thông tin chính xác về việc lực lượng đặc biệt đang làm nhiệm vụ gì và được triển khai ở đâu. Liệu họ có hiện diện thường trực với số lượng đã được báo cáo hay không? Tuy nhiên, ít nhất những thông tin trên đã xác nhận điều mà giới quan sát suy đoán về khả năng quân đội phương Tây hiện diện ở chiến trường Đông Âu kể từ khi xung đột bắt đầu vào tháng 2 năm ngoái. Như đã đưa tin, một số tài liệu của Mỹ được đánh dấu là tuyệt mật đã bị rò rỉ gần đây. Các tài liệu vạch ra chi tiết về cuộc chiến ở Ukraine và thông tin liên quan đến các đồng minh phương Tây. Tuy nhiên, hôm 12 tháng 4, Bộ Quốc phòng Anh đăng tin trên Twitter cho rằng báo cáo liên quan đến việc lực lượng đặc biệt của London có mặt ở Ukraine không chính xác. Đây có thể là âm mưu lan tin sai lệch. Theo Euronews, Nga có lẽ sẽ nắm bắt thông tin vàng này vì thời gian qua Điện Kremlin nhiều lần tuyên bố đất nước của họ đang bị NATO tấn công. Moscow xem cuộc chiến ở Ukraine như một cuộc đấu tranh sinh tồn chống phương Tây. Trong khi đó, Ukraine được cho là sở hữu lực lượng đặc biệt với số lượng nhỏ nhưng lại hoạt động hiệu quả cao. Anh có một số đơn vị quân đội tinh nhuệ được đánh giá là tốt nhất trên thế giới. Nói về việc Vương quốc Anh viện trợ đạn dược chứa uranium nghèo cho Ukraine, Muharrem Is, một ứng cử viên thuộc đảng Homeland, Thổ Nhĩ Kỳ, nói rằng động thái trên gây ra mối đe dọa đối với toàn thể nhân loại. Sputnik hôm 12 tháng 4 cho biết trong một cuộc phỏng vấn, ông In nói rằng quyết định vận chuyển vũ khí và đạn dược có chứa uranium nghèo cho Ukraine của phương Tây gây ra mối đe dọa không chỉ với Nga và Thổ Nhĩ Kỳ mà còn với toàn nhân loại. Cộng đồng quốc tế nên phản đối nỗ lực trên. Chính trị gia Thổ Nhĩ Kỳ cũng kêu gọi Vương quốc Anh hành động cẩn thận hơn. Hồi tháng 3, Quốc vụ Khanh Bộ Quốc phòng Anh Annabel Goldie cho biết London sẽ cấp cho Ukraine đạn chứa uranium nghèo, bao gồm đạn xuyên giáp cho 14 xe tăng chiến đấu Challenger 2 mà London đã cấp cho Kiev. Điện Kremlin đã nhiều lần cảnh báo căng thẳng có thể leo thang hơn nữa sau quyết định của Anh Quốc.
Ukraine đang huy động càng nhiều nguồn lực càng tốt từ các đối tác. Truyền thông Úc Nine News cho biết Kiev đang kêu gọi Canberra viện trợ loạt xe bọc thép hoàn toàn mới có tên là Upgrade để chống lại đòn đánh từ Nga. Upgrade vốn được ví là trợ thủ vạn năng của quân đội Úc. Trong một video đăng tải trên mạng xã hội hôm 11 tháng 4, Bộ Quốc phòng Ukraine đã kêu gọi Thủ tướng Úc Anthony Albanese viện trợ xe bọc thép mới cho Kiev. Nội dung của video nói trên cũng cho thấy Ukraine tỏ ra hào hứng và đặc biệt hài lòng với sức mạnh mà dàn xe bọc thép sản xuất tại Úc sở hữu. Kể từ khi được viện trợ vào năm ngoái, quân đội của chúng tôi đã liên tục ca ngợi về dàn xe Bushmaster tuyệt vời như thế nào. Chúng vô cùng hiệu quả trong nỗ lực đẩy lùi lực lượng Nga, phía Kiev bày tỏ. Được biết, Úc đã gửi hàng chục xe bọc thép Bushmaster cho Ukraine cùng nhiều nguồn vũ khí khác. Bộ Quốc phòng Ukraine cho biết những người lính của Ukraine vô cùng yêu thích Bushmaster của Úc. Tuy nhiên giờ đây, họ còn đặc biệt quan tâm đến xe thiết giáp mới Upgrade. Chúng tôi thật mong chờ màn song kiếm hợp bích của hai khí tài này trên chiến trường Đông Âu. Được biết, Upgrade được đặt theo tên của loài rắn bản địa độc nhất nước Úc. Đây là một trong những loài nguy hiểm nhất thế giới. Nhà thầu quốc phòng sản xuất Upgrade cho biết xe thiết giáp này có tính cơ động cao cùng sức mạnh đáng gờm. Đơn vị này có kế hoạch chuyển giao 1.100 chiếc cho quân đội Úc. Canberra nhiều lần khẳng định sẽ hỗ trợ hết mình để Kiev đạt ưu thế trên chiến trường. Liên quan đến vụ nổ ở đường ống dẫn khí Nord Stream trên biển Baltic hồi năm ngoái, theo TASS ngày 12 tháng 4, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump không tiết lộ người chịu trách nhiệm đứng sau vụ việc, nhưng ông cam đoan chắc chắn không phải Nga. Cựu Tổng thống nói với kênh truyền hình Fox News, tôi không muốn đất nước chúng ta gặp rắc rối, vì thế nên tôi sẽ không trả lời. Nhưng tôi có thể chắc chắn đó không phải Nga. Họ đổ lỗi cho Nga và nói rằng Nga cho nổ tung đường ống dẫn khí, nhưng chắc chắn không phải, ông Trump nói thêm. Các vụ nổ phá hoại đường ống Nord Stream xảy ra hồi tháng 9 năm ngoái trên biển Baltic. Các đường ống Nord Stream 1 và Nord Stream 2 được xây dựng để vận chuyển khí đốt của Nga tới Đức. Các vụ nổ được ghi nhận trong vùng đặc quyền kinh tế của Thụy Điển và Đan Mạch. Hồi tháng 2 vừa qua, nhà báo điều tra Mỹ Shane Maurer trích dẫn các nguồn tin nói rằng thợ lặn Mỹ đã cài các thiết bị nổ dưới đường ống và Na Uy là bên kích hoạt vụ nổ. Theo nhà báo, quyết định về chiến dịch này do đích thân Tổng thống Mỹ Joe Biden đưa ra sau 9 tháng thảo luận với chuyên gia an ninh của Nhà Trắng. Theo Sputnik ngày 12 tháng 4, chính phủ Hàn Quốc đã đạt được thỏa thuận với Mỹ cung cấp 500.000 quả đạn pháo 155mm với điều kiện Washington sẽ hoàn trả. Hợp đồng được ký vào tháng trước với số lượng gấp 5 lần năm ngoái. Sau thỏa thuận cung cấp 100.000 quả đạn vào năm 2022, Washington lại yêu cầu Seoul bán thêm 100.000 quả đạn vào tháng 2 vừa qua, nhưng các bên đồng ý rằng Hàn Quốc sẽ cho Mỹ mượn 500.000 quả. Theo truyền thông, Seoul tin rằng với hình thức hợp đồng này, Hàn Quốc vẫn nắm quyền sở hữu các quả đạn pháo và đặc biệt, Mỹ sẽ khó có thể gửi đạn pháo cho Ukraine mà không có sự đồng ý của Seoul. Tuy nhiên, một số phương tiện truyền thông kháo nhau rằng vẫn có thể cho rằng Hàn Quốc gián tiếp cung cấp vũ khí sát thương cho Kiev. Cho đến nay, Bộ Ngoại giao Mỹ chưa đưa ra bình luận về báo cáo trên. Tài liệu quân sự tuyệt mật của Mỹ bị rò rỉ cho thấy Hàn Quốc đang chật vật để cân bằng áp lực khi các đồng minh phương Tây kêu gọi Seoul viện trợ quân sự cho Ukraine. Các tài liệu cung cấp nhiều chi tiết nhạy cảm về một loạt chủ đề an ninh, bao gồm về Ukraine, Trung Quốc, Trung Đông, cũng như cáo buộc Mỹ do thám các nước đồng minh, ví dụ như Hàn Quốc. Các nước phương Tây đã cung cấp cho Kiev nhiều loại hệ thống vũ khí khác nhau, bao gồm tên lửa phòng không, hệ thống phóng rocket đa nòng, xe tăng, pháo tự hành và súng phòng không kể từ khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự ở Ukraine vào tháng 2 năm 2022. Liên quan đến tình hình eo biển Đài Loan, trang tin Japan Times cho hay Trung Quốc đang lên kế hoạch đóng cửa không phận phía bắc đảo Đài Loan từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 4, một động thái có thể làm gián đoạn các chuyến bay quanh khu vực. Cụ thể, một quan chức giấu tên cho biết lệnh cấm bay có thể ảnh hưởng khoảng 60 đến 70% các chuyến bay giữa Đông Bắc Á và Đông Nam Á, cũng như các chuyến bay từ Đài Loan đến Hàn Quốc, Nhật Bản và Bắc Mỹ. Theo OPS Group, một tổ chức chuyên tư vấn rủi ro về chuyến bay vào tháng 8 năm trước, Trung Quốc từng áp đặt một lệnh hạn chế tương tự khi tập trận, khiến nhiều chuyến bay trong khu vực bị gián đoạn và một số máy bay buộc phải tiếp thêm nhiên liệu mới có thể hoàn thành lộ trình. Lệnh đóng cửa không phận lần này được đưa ra sau khi Trung Quốc vừa kết thúc cuộc tập trận dài ngày xung quanh đảo Đài Loan, một phản ứng trước cuộc gặp gần đây giữa nhà lãnh đạo Thái Anh Văn với Chủ tịch Hạ viện Hoa Kỳ Kevin McCarthy tại California khiến Bắc Kinh tức giận. Trung Quốc luôn xem Đài Loan là một tỉnh ly khai chờ thống nhất và sẵn sàng thu hồi hòn đảo bằng vũ lực nếu cần.
Thông tin đáng chú ý khác tại khu vực châu Á, Nhật Bản cho biết đang có kế hoạch phát triển một loại tên lửa tầm xa tiên tiến khi quốc gia này muốn tăng cường khả năng phòng thủ trong bối cảnh căng thẳng ngày càng leo thang với Trung Quốc. Trang tin KTVZ hôm 11 tháng 4 đưa tin Bộ Quốc phòng Nhật Bản đã ký hợp đồng với tập đoàn công nghiệp Mitsubishi để phát triển và sản xuất hàng loạt loại tên lửa mới theo kế hoạch kéo dài đến năm 2027. Theo đó, trong năm nay, Mitsubishi sẽ bắt đầu sản xuất hàng loạt hai loại tên lửa. Tên lửa dẫn đường Type 12 được thiết kế để phóng từ mặt đất và nhắm vào các tàu trên biển, cùng với tên lửa lượn siêu thanh được thiết kế để phòng thủ đảo. Đối với Type 12, Mitsubishi cũng bắt đầu phát triển các phiên bản tiên tiến của loại tên lửa này để trang bị cho tàu và máy bay. Trang tin công nghiệp quốc phòng Janis đưa tin Type 12 nâng cấp sẽ có tầm bắn lên tới 1.000 km, gấp 5 lần so với phiên bản hiện tại. Ngoài ra, Mitsubishi sẽ phát triển loại tên lửa phóng từ tàu ngầm có thể được triển khai cho đội tàu chạy bằng năng lượng thông thường thuộc lực lượng phòng vệ hàng hải Nhật Bản. Reuters cho hay thỏa thuận giữa Mitsubishi và Bộ Quốc phòng Nhật Bản có giá trị hơn 2,8 tỷ đô la và các vũ khí có thể được triển khai vào năm 2026 và năm 2027. Vào tháng 12, Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida tuyên bố sẽ tăng chi tiêu quốc phòng và cho phép Nhật Bản sở hữu khả năng phản công, nghĩa là có khả năng tấn công trực tiếp vào lãnh thổ của một quốc gia khác trong trường hợp xảy ra xung đột khẩn cấp và trong những trường hợp cụ thể. Cùng với việc phát triển tên lửa của Nhật Bản, ông Kishida cho biết đã đặt mua khoảng 400 tên lửa hành trình Tomahawk của Mỹ, loại vũ khí có tầm bắn đến 1.600 km. Được biết, Tokyo tăng cường sức mạnh quân sự trong bối cảnh căng thẳng ngày càng gia tăng với Bắc Kinh, khi Trung Quốc phát triển lực lượng hải quân và không quân ở các khu vực tranh chấp chủ quyền với Nhật Bản. Mới đây, Nhật Bản vừa phải triển khai các máy bay chiến đấu khi một nhóm tàu sân bay của Bắc Kinh cách đảo Miyako phía nam Nhật Bản 230 km, khi Trung Quốc tập trận mô phỏng các cuộc tấn công vào đảo Đài Loan. Thưa quý vị, Triều Tiên cho biết các dự án phát triển khoa học không gian của quốc gia này đã đạt được những bước tiến nhất định phù hợp với mục tiêu trở thành cường quốc trong lĩnh vực không gian của Bình Nhưỡng. Theo hãng tin NHK, tờ báo Rodong Sinmun hôm 12 tháng 4 cho biết các dự án phát triển khoa học không gian của Triều Tiên đang đạt được những bước tiến đáng kể phù hợp với xu hướng phát triển của công nghệ thế giới. Vào lúc này, Bình Nhưỡng đang hoàn thành các khâu chuẩn bị để đưa vệ tinh trinh sát quân sự đầu tiên lên quỹ đạo. Trước đó, Tổ chức Tình báo Hàn Quốc cũng xác nhận Triều Tiên rất có thể sẽ sớm hoàn thành chương trình phóng vệ tinh do thám khi Bình Nhưỡng sẽ kỷ niệm ngày sinh của người sáng lập đất nước Kim Nhật Thành vào ngày 15 tháng 4 và một dịp lễ của quân đội vào ngày 25 tháng 4. Vào lúc này, nhiều quốc gia đang tỏ ra cảnh giác với việc Triều Tiên phóng vệ tinh bởi bất chấp các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, Triều Tiên đã nhiều lần phóng tên lửa đạn đạo tầm xa và sau đó nói rằng chỉ là các vụ phóng thử vệ tinh. Ở diễn biến khác, Nga và Nhật Bản đang có bất đồng sâu sắc do tranh chấp quần đảo núi lửa mà Moscow gọi là Kurin. Tokyo cũng tuyên bố chủ quyền và gọi là lãnh thổ phương Bắc. Hôm 11 tháng 4, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov khẳng định Kurin là lãnh thổ không thể tách rời của nước này. Bình luận được ông Peskov đưa ra sau khi Nhật Bản tái chỉ trích Nga đang chiếm đóng quần đảo trái phép. Trong tuyên bố hôm 11 tháng 4, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov nói rằng khu vực phía nam của đảo Kurin là phần lãnh thổ không thể tách rời của Nga, sau khi Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản cáo buộc Moscow đang chiếm đóng khu vực này. Cụ thể, ông Peskov nhấn mạnh, Nga phản đối những tuyên bố của Nhật Bản. Quần đảo Kurin là một phần không thể tách rời của Moscow. Được biết, trong sách xanh ngoại giao năm 2023, Bộ Ngoại giao Nhật Bản đã tiếp tục chỉ trích việc Moscow quyết định chấm dứt đàm phán hiệp ước hòa bình với Nhật Bản. Điện Kremlin cho biết đây là động thái đáp trả việc Tokyo đơn phương áp đặt các biện pháp trừng phạt lên Nga do xung đột ở Ukraine. Bộ Ngoại giao Nhật Bản cũng lưu ý Tokyo thường xuyên nêu thông điệp phản đối các cuộc tập trận quân sự của Nga ở phía nam quần đảo Kurin. Được biết, đối với việc Nga kiểm soát quần đảo tranh chấp dưới nhiệm kỳ Thủ tướng Shinzo Abe, chính quyền Nhật đã hạn chế dùng thuật ngữ chiếm đóng bất hợp pháp. Tuy nhiên, sau khi Nhật nối gót Mỹ thực hiện các biện pháp trừng phạt lên Nga do xung đột ở Ukraine đã khiến quan hệ hai nước căng thẳng hơn, Tokyo đã tái sử dụng thuật ngữ trên trong báo cáo thường niên. Theo TASS, Nga và Nhật Bản đã đàm phán một hiệp ước hòa bình sau Thế chiến II kể từ thế kỷ 20. Tuy nhiên, cho đến nay, đôi bên vẫn bất đồng về quyền kiểm soát quần đảo. TASS chỉ ra, sau khi Thế chiến II kết thúc, toàn bộ phần đảo Kurin được sáp nhập vào Liên Xô cũ. Tuy nhiên, Nhật Bản đã đòi quyền sở hữu các đảo Iturup, Kunashit, Shikotan và một số đảo không có người ở thuộc dãy núi Kurin mà Nhật gọi là quần đảo Habomai. Vào năm 1956, Liên Xô và Nhật Bản ký tuyên bố chung ngừng tình trạng chiến tranh. Hai nước nối lại ngoại giao và các quan hệ hợp tác khác.
Tuy nhiên đến nay vẫn chưa có hiệp ước hòa bình song phương nào được ký kết. Theo TASS, Bộ Ngoại giao Nga đã nhiều lần nói rằng chủ quyền của Nga đối với quần đảo Kuril đã được quy định rõ trong các tài liệu quốc tế, nên đây là vấn đề bất khả xâm phạm. Liên quan đến nỗ lực cải cách lương hưu gây xáo trộn nước Pháp, Reuters hôm 12 tháng 4 cho biết, trong chuyến thăm Ba Lan kéo dài 2 ngày, Tổng thống Emmanuel Macron đã phải đối mặt với các cuộc biểu tình phản đối ngay trên nước bạn. Đám đông hô hào, cắt ngang bài phát biểu của nhà lãnh đạo vào hôm 11 tháng 4. Theo ghi nhận của Reuters, trước buổi lễ đặt vòng hoa bên ngoài cung điện Hoàng gia Ba Lan, Tổng thống Macron đã phải đối mặt với những người biểu tình giương cao biểu ngữ phản đối cải cách lương hưu. Sau đó, bài phát biểu tập trung vào chủ quyền châu Âu của ông Macron đã bị những người biểu tình cắt ngang. Sau khi lực lượng chức năng giải tán đám đông, ông chủ điện Élysée mới có thể tiếp tục phát biểu. Trong đó, ông bày tỏ kiên định bảo vệ luật hưu trí đã ban hành. Tại Pháp, các công đoàn tiếp tục lên kế hoạch biểu tình vào hôm nay 13 tháng 3. Kết quả các cuộc thăm dò dư luận cho thấy đa số cử tri của đất nước hình lục lăng phản đối cải cách và ủng hộ phong trào phản đối luật hưu trí. Được biết, do vấp phải nhiều ý kiến trái chiều ngay trong bộ máy nhà nước, chính phủ Pháp đã phải dùng giải pháp đặc biệt thông qua dự luật cải cách lương hưu mà không tổ chức bỏ phiếu. Đảng của Tổng thống Macron cho rằng nếu dự luật không được thông qua, hệ thống lương hưu của Pháp sẽ có nguy cơ sụp đổ. Chưa rõ liệu phe đối lập tại Pháp có bắt đầu thu thập đủ chữ ký để tổ chức trưng cầu dân ý chống lại quyết định của chính phủ hay không. Thưa quý vị, Liên Hợp Quốc đang đau đầu với lệnh cấm nữ giới làm việc cho các cơ quan quốc tế tại Afghanistan. Theo Reuters, phái đoàn của Liên Hợp Quốc ở Kabul đã tái đánh giá hoạt động tại quốc gia Nam Á và yêu cầu toàn bộ nhân viên Afghanistan không đến cơ quan cho đến tháng 5. Tuần trước, Liên Hợp Quốc cho biết Taliban đã thông báo phụ nữ Afghanistan không được làm việc cho các tổ chức toàn cầu. Đến nay, Taliban vẫn chưa đưa ra bình luận nào về diễn biến trên. Phái đoàn Liên Hợp Quốc ở Afghanistan nói, thông qua lệnh cấm, Taliban dường như muốn áp đặt cho Liên Hợp Quốc một lựa chọn kinh khủng. Đó là nếu muốn ở lại và tiếp tục hỗ trợ người dân Afghanistan, tổ chức phải tuân thủ các chuẩn mực và nguyên tắc mà họ đặt ra. Tuy nhiên, điều này lại vi phạm điều lệ của Liên Hợp Quốc. Trước diễn biến trên, Liên Hợp Quốc đã thông báo cho 3.000 nhân viên, cả nam và nữ, tại văn phòng ở Afghanistan tạm thời ở nhà cho đến ngày 5 tháng 5. Trong thời gian đó, tổ chức sẽ tiến hành các cuộc tham vấn cần thiết và điều chỉnh hoạt động của mình, cũng như vạch ra kế hoạch dự phòng. Theo Reuters, lệnh hạn chế đối với nhân viên nữ ở Liên Hợp Quốc được Taliban đưa ra sau khi hầu hết nhân viên nữ của tổ chức phi chính phủ bị cấm làm việc hồi tháng 12 năm ngoái. Cộng đồng quốc tế đã chỉ trích nặng nề lệnh cấm trên. Một số quan chức quốc tế lo ngại các nhà tài trợ có thể hủy những chương trình viện trợ nhân đạo lớn nhất thế giới dành cho Afghanistan. Bên cạnh đó, nỗ lực triển khai các chương trình dành cho phụ nữ ở quốc gia Nam Á này cũng sẽ khó khăn nếu các tổ chức quốc tế không có nhân viên nữ tại Afghanistan hỗ trợ. Kể từ khi trở lại nắm quyền, Taliban đã áp hàng loạt hạn chế cơ hội làm việc, quyền hưởng nền giáo dục và đặt ra nhiều nguyên tắc ở nơi công cộng đối với phụ nữ Afghanistan. Taliban nói rằng họ tôn trọng quyền phụ nữ nhưng phải phù hợp với các quy định nghiêm ngặt trong luật Hồi giáo. Chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác. Thưa quý vị, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết một phụ nữ 56 tuổi ở miền Nam Trung Quốc đã tử vong sau khi xét nghiệm dương tính với cúm gia cầm H3N8, đánh dấu ca tử vong đầu tiên ở người do nhiễm cúm gia cầm. Hãng tin Al Jazeera hôm 12 tháng 4 trích tuyên bố của WHO cho biết người phụ nữ này có bệnh nền là ung thư, được đưa vào bệnh viện trong tình trạng viêm phổi nặng sau khi nhiễm cúm vào tháng 2 và qua đời vào tháng trước. Báo cáo của WHO cho biết, trường hợp này được phát hiện thông qua hệ thống giám sát nhiễm trùng đường hô hấp cấp tính nặng SARI. Không có ai tiếp xúc gần với bệnh nhân hoặc có triệu chứng bệnh tại thời điểm lập báo cáo. Tuy nhiên, do bản chất không ngừng phát triển của virus cúm, WHO sẽ tiếp tục giám sát sự thay đổi của virus cũng như các vấn đề liên quan đến dịch tễ học để bảo vệ sức khỏe cho con người và động vật. Bản báo cáo của WHO cho biết thêm, theo hãng tin Al Jazeera, H3N8 là một trong những phân nhóm thường gặp nhất của cúm gia cầm, nhưng virus này không được phát hiện ở người trước khi 2 trường hợp xuất hiện ở Trung Quốc vào tháng 4 và tháng 5 năm trước. Tính cả bệnh nhân vừa tử vong, cả 3 trường hợp nhiễm H3N8 ở Trung Quốc được cho là đã tiếp xúc với virus tại các chợ gia cầm sống. Cơ quan y tế của Liên Hợp Quốc cho biết, chính phủ Trung Quốc đã tăng cường giám sát chủng virus này và nguy cơ lây nhiễm thêm là rất thấp. Được biết, virus H3N8 không liên quan đến H5N1. Loại virus đã gây ra đại dịch khiến gia cầm và các loài chim hoang dã khắp thế giới chết hàng loạt trong 18 tháng qua.
H5N1 có thể lây lan sang các loài động vật có vú bao gồm cáo, gấu và mèo nhà, nhưng virus H3N8 ít có nguy hiểm hơn và xuất hiện từ năm 2002 trên loài thủy cầm ở Bắc Mỹ. Tại Mỹ, Bộ trưởng Giáo dục Miguel Cardona mới đây cho biết đã có một số hành động can thiệp tiêu cực ở mức độ chưa từng thấy đối với nỗ lực thúc đẩy sự đa dạng trong các trường công lập tại Mỹ. Ông cho rằng mục tiêu sau cùng của các hành động trên là gieo rắc chia rẽ trong giáo dục. Reuters hôm 12 tháng 4 cho biết Florida và một số bang gần đây đã cấm các trường công dạy lý thuyết về chủng tộc quan trọng. Đây là một nội dung học thuật chỉ ra mỗi cá nhân đều có những năng lực riêng dù thuộc chủng tộc nào, đồng thời chứng minh chủ nghĩa phân biệt chủng tộc có tính hệ thống và có thể tác động đến mọi ngóc ngách xã hội. Một số đảng viên Cộng hòa đã phản đối đưa nội dung trên vào giảng dạy. Tòa án tối cao của Mỹ đang cân nhắc liệu các trường đại học có nên tiếp tục xem xét yếu tố chủng tộc khi tuyển sinh hay không. Ông Cardona nói, chúng ta không thể lùi bước và cần nỗ lực gấp đôi để thu hẹp chênh lệch về cơ hội tiếp cận giáo dục cũng như phát triển tiềm năng của các học sinh, sinh viên. Đầu tháng này, chính quyền Tổng thống Joe Biden đã đề xuất thay đổi quy tắc cấm các trường học ban hành lệnh cấm hoàn toàn đối với các vận động viên chuyển giới. Tuy nhiên vẫn có ngoại lệ đối với các cuộc thi đấu cấp độ cao. Theo Reuters, đề xuất thay đổi có tên là tiêu đề 9, có khả năng làm sống lại các cuộc tranh luận về quyền của người chuyển giới, đặc biệt là trong thể thao. Ông Cardona nói, chúng ta cần nỗ lực mang lại cơ hội cho tất cả học sinh, bao gồm các em thuộc cộng đồng LGBTQ. Mặt khác, trước sự phát triển nhanh chóng của công nghệ, vị bộ trưởng cho biết các nhà giáo dục đang vật lộn tìm cách ứng dụng trí tuệ nhân tạo vào giảng dạy, cần phải cân nhắc giữa lợi và hại mà công nghệ đem lại. Chuyển sang các tin tức liên quan đến thiên tai. Reuters hôm 12 tháng 4 cho biết một ngọn núi lửa ở Colombia đang phun khói, có thể sắp phun trào. Cơ quan địa chất Colombia SGC cho biết núi lửa Nevado Denri đang trong tình trạng không ổn định, đã ghi nhận gia tăng các hoạt động địa chấn và tình trạng núi lửa phát thải nhiều cột khí. Ông John Macario Lodono, giám đốc phụ trách mối đe dọa địa chất tại SGC cho biết, dấu hiệu ban đầu của các cơn địa chấn là đá xung quanh nứt vỡ. Như vậy, Maga đang phun trào từ phía tây nam lên miệng núi lửa. Ông Londono giải thích, sau khi Mama đọng lại dưới miệng núi lửa, các cơn địa chấn khiến đá nứt vỡ đã dừng lại. Tuy nhiên, chuyển động của nhiều chất lỏng khác bên trong đã thúc đẩy núi lửa phun khí và gây ra địa chấn tiếp theo. Giới chức Colombia vẫn duy trì mức cảnh báo màu cam trước nguy cơ núi lửa phun trào và yêu cầu người dân địa phương cảnh giác. Ông Londono nói rằng núi lửa có thể phun trào sau vài ngày hoặc vài tuần, tuy nhiên vẫn có khả năng magma bắt đầu nguội đi. Cơ quan hàng không vũ trụ Roscosmos của Nga ngày 11 tháng 4 công bố hình ảnh cho thấy khung cảnh núi lửa Sverlovsk phun trào dữ dội trên bán đảo Kamchatka thuộc vùng Viễn Đông Liên bang Nga. Cơ quan hàng không vũ trụ Roscosmos của Nga ngày 11 tháng 4 công bố hình ảnh cho thấy khung cảnh núi lửa Sverlovsk phun trào dữ dội trên bán đảo Kamchatka thuộc vùng Viễn Đông Liên bang Nga. Cột khói đen có thể được nhìn thấy xuyên qua lớp mây bao phủ vùng Viễn Đông. Núi lửa Sverlovsk, một trong những núi lửa hoạt động mạnh nhất ở Nga, đã phun trào từ ngày 11 tháng 4. Tro bụi khổng lồ đang bao phủ bầu trời, nhấn chìm các ngôi làng trong bụi núi lửa màu xám. Viện Hàn lâm Khoa học Nga cho biết đám mây tàn tro có thể bao phủ diện tích tới 180.000 km2. Giới chức đã cảnh báo hoạt động của núi lửa đang phun trào có thể ảnh hưởng tới các máy bay tầm thấp đi qua khu vực. Một cư dân thành phố ven biển Gangneung của Hàn Quốc đã ghi lại cảnh tượng lái ô tô xuyên qua con đường gần đám cháy rừng nghiêm trọng ngày 11 tháng 4. Chính quyền địa phương đã thông báo sơ tán 500 người. Bầu trời chuyển sang màu cam rực ở thành phố miền đông Gangneung trong lúc diễn ra đám cháy từ 8 giờ rưỡi sáng đến 4 giờ rưỡi chiều ngày 10 tháng 4. Ngọn lửa đã thiêu rụi 170 ha đất. Cơ quan Lâm nghiệp Quốc gia cho biết vụ hỏa hoạn khiến 3 người bị thương, trong đó có 2 lính cứu hỏa. Ngoài ra, hàng chục tòa nhà bị phá hủy. Đáng chú ý, hãng tin Yonhap dẫn nguồn Sở Cảnh sát thành phố cho biết một thi thể đã được tìm thấy vào trưa ngày 10 tháng 4 trong một ngôi nhà bị cháy. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra. NHK cho biết một tài liệu được các luật sư trình bày trước tòa án ở bang California của Mỹ tiết lộ sau khi được tỷ phú Elon Musk mua lại, Twitter đã được sáp nhập và công ty X mới được thành lập. Công ty này cũng thuộc sở hữu của ông chủ Tesla.
NHK cho biết nền tảng truyền thông xã hội Twitter vẫn giữ tên sau vụ sáp nhập. Hồi tháng 10 năm ngoái, tỷ phú Elon Musk nói rằng quyết định mua Twitter tạo đòn bẩy để tạo ra X, ứng dụng chứa mọi thứ. Được biết, Musk đã mua Twitter khoảng 1 năm trước. Các phương tiện truyền thông Mỹ nói rằng vụ sáp nhập là bước đầu tiên để phát triển ứng dụng X đa năng. Ứng dụng này dự kiến bao gồm thanh toán điện tử và nhiều tính năng khác có thể được ứng dụng trong cuộc sống hàng ngày. NASA mới đây đã công bố cơ sở mô phỏng và thử nghiệm điều kiện sống trên sao Hỏa. Cơ sở này đã được trưng bày tại Trung tâm Vũ trụ Johnson thuộc Cơ quan Hàng không và Vũ trụ Quốc gia Hoa Kỳ ở bang Texas. NHK cho biết mô đun mô phỏng điều kiện sống trên sao Hỏa rộng 160 m2, bao gồm một tòa nhà in 3D với 4 phòng ngủ, có cả phòng khách và phòng thí nghiệm trồng rau. Ở ngoài tòa nhà là khu vực rộng 110 m2, có cát đỏ giống như trên sao Hỏa. Các thành viên phi hành đoàn sẽ tiến hành các thí nghiệm, bao gồm mô phỏng các chuyến đi bộ đường dài trên hành tinh đỏ. NASA dự kiến cử 4 tình nguyện viên sống tại cơ sở thử nghiệm trong khoảng 1 năm, bắt đầu từ tháng 6 năm nay. Tình trạng sức khỏe của họ và các dữ liệu khác sẽ được thu thập để ứng dụng trong các sứ mệnh khám phá sao Hỏa trong tương lai. Được biết, NASA đang lên kế hoạch đưa các phi hành gia trở lại mặt trăng vào năm 2025. Theo dự án Artemis, cơ quan vũ trụ của Nhật Bản đang tham gia hợp tác trong nỗ lực này. Các cơ quan này cũng có kế hoạch khởi động chuyến tàu có người lái lên sao Hỏa. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.